Sáng nay vội ha, mình làm món miến trộn đơn giản nha. Miến trộn này là miến trộn sẵn liền rồi đây. Miến trộn ăn liền ha, nhưng mà mình sẽ thêm rau và mình sẽ thêm tôm vào ha. Như vậy sẽ có một món ăn đầy đủ chất dinh dưỡng cho buổi sáng nè. Thêm giá vào nè. Có ngay một bữa sáng nha. Khi không có thời gian thì mình làm như vậy ha. Món ăn này rất là tiện lợi cho bữa sáng ha. Và nó cũng đủ chất nữa khi mình thêm rau nè và thêm tôm vào ha. Như vậy là có một bữa sáng rất là đầy đủ chất luôn. Ăn nó cũng ngon miệng nữa. Những lúc mà không có thời gian á, thì sử dụng những cái trợ giúp trợ giúp đồ ăn như vậy ha. Ai phát minh ra những cái món này cũng giúp hỗ trợ rất nhiều cho những bà nội trợ ha. Cái nước sốt này người ta làm cũng rất là thơm nha. Mình sẽ thêm một ít gia vị như là nước tương nữa thôi. Cho nó mặn mà hơn chút xíu. Chứ còn gia vị người ta làm cũng rất là vừa ăn, rất thơm luôn. Mình sẽ luộc thêm một ít tôm ha, để vỏ để cho vào cái món miến trộn này. Ăn có đầy đủ chất dinh dưỡng. Tôm tươi ngon quá trời luôn á. Cho ít tiêu nha. Hành lá nè. Không thể thiếu hành phi ha. Một món trộn rất là hấp dẫn nha. Nói chung là quả thật là mình cảm thấy mình cũng may mắn ha. Vì vẫn được chăm sóc gia đình nè, vẫn có thực phẩm để ăn nè. Còn bạn, thật sự mình muốn hỏi rằng bạn có ổn không ha? Bởi vì mình nhìn thấy mọi điều trên thế giới này đều có dấu hiệu bất ổn. Và mình với vai trò là một người chủ doanh nghiệp, đồng thời là người mẹ, người vợ, thì mỗi ngày của mình đều có rất là nhiều nỗi lo luôn. Tâm sự thật là như vậy đó. Mình cũng đang học cách tìm được sự cân bằng để không quá căng thẳng và lo âu. Nấu ăn và chăm sóc gia đình là những điều thật sự mình yêu thích và giúp mình tìm được sự cân bằng. Mình cũng hiểu rằng sức khỏe vô cùng quý giá, và nếu như mình quá căng thẳng, mình sẽ không khỏe. Mà khi sức khỏe của thể chất và tinh thần không tốt thì mọi vấn đề sẽ không được giải quyết tốt, đúng không ạ? Những niềm vui nhỏ tuy giản dị nhưng đều rất quý giá trong cuộc sống này. Không biết bạn có nghĩ như vậy không ha? Ngon không bạn? Ngon nhỉ? Vị quốc ngon. Tình hình kinh tế khó khăn, mình nghĩ có lẽ ai cũng gặp nhiều điều không dễ dàng trong cuộc sống hoặc là công việc ha. Người không có tiền thì tất nhiên là khổ rồi, nhưng người có tiền mà không thể làm gì để sinh lợi cho tiền chắc cũng thấy bứt rứt và khổ không kém ha. Ai cũng hiểu thì ngồi không chỉ có ăn thôi thì của cải là núi cũng lỡ thôi mà. Và họ thực sự muốn làm việc, muốn kinh doanh kiếm tiền. Những điều này đã thôi thúc mọi người tìm kiếm các cơ hội kinh doanh ha. Và không thể để đồng tiền nằm yên một chỗ, nó chắc chắn phải sinh lợi nha. Ai cũng nghĩ là như vậy hết. Thế nhưng trong thời kỳ khủng hoảng kinh tế thì mình nghĩ bảo toàn vốn cũng là một cách thức sinh ra lợi nhuận tối ưu nhất ha, giúp vốn không thất thoát. Khi khó khăn đã qua đi ha, nếu mà ở hiện tại bạn ổn
Thì nhắc về khó khăn của ngày xưa, mọi người sẽ luôn nhìn thấy bạn vượt qua nó thật dễ dàng luôn. Họ không cần biết bằng cách nào bạn đã vượt qua được khó khăn ấy, họ chỉ cần biết bạn đã vượt qua nó, và điều đó có nghĩa là bạn đã tiếp tục sống sót rồi ha. Cảm giác thất bại hay nếm mùi khổ ải chẳng ai khác chỉ có bạn. Bạn là người duy nhất cảm nhận sâu sắc nhất và đau buốt nhất khi nếu như bạn thất bại ha. Mình đã từng trải qua ha, và mình học cách để hiểu rằng có những lúc đừng sốt ruột khi tiền nằm yên trong túi mình ha. Mình chỉ tập trung vào việc duy trì và làm tốt những công việc hiện tại mà thôi. Mình mua được một ít hàu sữa ngon nè. Hàu sữa này làm nhiều món ngon lắm ha. Hàu sữa này thì béo lắm, béo ơi là béo luôn. Mình mua cái này, hàu sữa này là hàu sữa của Bình Định nha. Nhà mình thì ai cũng thích cái món hàu sữa này hết á, nên làm món gì có lẽ là ai cũng thích hết. Hàu sữa này mình cho ra rổ nè, mình rửa cho thật sạch ha. Hàu sữa mà ngon thì chắc chắn những món ăn nấu với nó sẽ rất là ngon rồi. Hàu thì nói chung là một loại hải sản ha, nên chắc chắn là nó sẽ có mùi tanh rồi, nên là khử cái mùi tanh đó của hàu thì không có gì khác hơn là mình sẽ dùng gừng ha. Gừng nó tạo ra mùi thơm nè, khử mùi tanh nè. Nhà mình sẽ làm món hàu chiên trứng nha. Thì để cho hàu không có ra nước khi chiên trứng đó, thì chắc chắn là mình sẽ trụng sơ hàu rồi ha. Mình cho một ít muối vào nước trụng hàu nha, vài lát gừng vào thơm ha. Đây chính là mẹo nhỏ ha, để cho hàu không ra nước và hàu vẫn thơm ha, để làm món hàu chiên trứng nha. Hàu thơm và ngon ha, thì cái món trứng chiên hàu nó sẽ ngon lắm. Mình chờ nước sôi ha, mình sẽ cho hàu vào mình trụng. Mình trụng sơ hàu nha. Hàu khi được trụng sơ ha, sẽ săn chắc lại và không ra nước khi mình chiên cùng với trứng đó. Thì tạo ra một món ăn trứng chiên hàu rất là ngon. Mình trụng sơ hàu thôi nha, và mình vớt ra liền ha. Những con hàu rất là béo ha, mấp míp ghê chưa. Ngon ơi là ngon luôn đó ha. Thích dễ sợ luôn, món ăn ngon đó mà. Món ngon quá ha, mình tha hồ ăn nếu như làm ở nhà nha. Nó rẻ, nó đâu có mắc đâu ha. Hàu này thì vừa nhiều dinh dưỡng nè, vừa tươi ngon nè, mà giá cũng mềm nữa. Ở nhà làm mình ăn cho nó đã thèm luôn. Món hàu ha mà chiên với trứng á, là món ăn rất là hấp dẫn nha. Nhiều người còn sử dụng làm món ăn để nhâm nhi nữa đó ha, nhưng mà mình thì sử dụng làm ăn cơm, bởi vì nó rất là bổ dưỡng luôn. Một món ăn ngon ha, cho gia đình nè. Cho thêm một ít mayonnaise vô trong này nha, một ít muối nè, một ít bột nêm ha, tiêu cho thơm, giúp món ăn thêm thơm ha. Và một ít bột bắp nha, mình cho một ít bột bắp vào ha, để giúp giòn hơn và kết dính nha. Mình quấy đều ha, cho tan tất cả mọi gia vị và trứng cũng đánh quấy tan luôn nè. Mọi cái nó tan hết rồi đó ha. Bây giờ mình sẽ cho hàu đã trụng sơ vào nha. Và mình sẽ có món hàu chiên trứng rất là ngon nha. Món ăn này là có lẽ là hao cơm nhất trong bữa cơm hôm nay ha. Nó vừa béo nè, thơm nữa, ăn thì chắc là cuốn lắm, nên là mọi người chắc là sẽ ăn món này nhiều. Để chờ xem chồng và các con của mình thích món này và ăn nhiều không nha. Phi ít hành cho thơm làm món hàu nha. Nấu ăn thích nhất là ngửi mùi thơm trực tiếp từ món ăn ha, khi nấu ha. Trời ơi, cái món hàu nè, chiên trứng này nó thơm lừng luôn rồi đó. Nấu ăn thú vị thật đó ha, thơm quá thơm luôn rồi ha. Ngon quá trời ngon luôn đó nha. Trời ơi, hấp dẫn quá trời nè. Củ sắn này ngon ha. Trời mà nóng nóng như vậy ăn củ sắn rất là thanh mát luôn nha.
Hôm nay mình sẽ làm củ sắn xào ha. Củ sắn xào ha là một món ăn rất ngon cho mùa hè nha, vì nó thanh mát đó mà. Món củ sắn xào này hồi nhỏ mình hay ăn lắm, bởi vì nó là một món ăn nói chung là nguyên liệu dễ tìm nè, rẻ nè, và nói chung ngon nữa, nên là lựa chọn cho rất là nhiều gia đình thời lúc đó ha. Và một món ăn ngon như vậy nó theo mình suốt đến khi mình lớn lên, bây giờ mình vẫn thích luôn. Và mình cũng muốn nấu lại những món ăn ngon cho gia đình đó, nên mình nấu, chồng và con mình cũng thích lắm. Củ sắn xào, củ sắn tức là củ đậu đó ha. Mình làm món ăn này mình cứ cắt mỏng ra và mình xào lên, rất là ngon luôn, thanh mát nè, béo nè, ngọt nè, hấp dẫn quá ha. Khi nấu cái món củ đậu củ sắn này xào đấy nè, mình có hay nhớ về hồi xưa ghê luôn á. Lúc đó mẹ mình xào cho mình món ăn này cũng rất là ngon luôn. Dầu nóng thì mình cho hành tây vào mình xào cho thơm nha. Mình xào củ đậu củ sắn chung với thịt bò ha. Thịt bò thì bùi nè, thơm nè, và ngon béo nữa. Chung với củ đậu ngọt nữa, vị ngọt tự nhiên ha, rất là hấp dẫn luôn. Nói chung là cái món củ sắn củ đậu này ha, mà xào với thịt bò là hợp ơi là hợp luôn. Nó bổ sung cho nhau ha, nó làm cho món ăn thơm ơi là thơm luôn, và ngon và béo nữa, rất là hấp dẫn. Một món ăn thực sự là đem đến một cái hương vị đặc biệt ha cho cơm nhà nè. Mình xào sơ thịt bò thôi ha, và bây giờ mình cho củ sắn củ đậu vào nha. Món ăn này rất là bổ dưỡng ha, nó cũng dễ làm nữa. Mình chần chừ gì nữa ha, mình làm cho cơm nhà gia đình mình càng thêm phong phú với một món ăn như vậy nè. Nấu cùng mình nha. Mình đảo đều củ đậu củ sắn lên ha, cho thấm dầu nè, thấm gia vị nè, thấm nước ngọt từ thịt bò ra đó. Mình nêm gia vị cho món ăn này nha. Mình cho một ít muối nè, một ít bột nêm ha. Món ăn ngon đôi khi gắn liền với một cái kỷ niệm ha, một cái ký ức hồi nhỏ của mình ha. Nên cho dù nó không có phải là nguyên liệu cầu kỳ, nhưng nó vẫn luôn luôn rất là ngon trong lòng của mỗi chúng ta ha. Quả thực điều đó rất là gần gũi ha. Tuy nó đặc biệt nhưng mà rất là gần gũi, bởi vì hầu như là các món ăn mà chúng ta thấy ngon nó đều có một cái hương vị gì đó nó gắn liền với ký ức của chúng ta ha. Và nó trở nên ngon hơn mà không cần phải là một món ăn cao sang đâu nha. Nước mình đã trụng hàu bây giờ mình cho lại vào nồi ha, để mình dùng đó để nấu canh nè. Nó rất là ngọt luôn nha, vị ngọt tự nhiên từ hàu đó. Nước hàu này rất là ngọt luôn ha. Bây giờ mình sẽ nấu canh rong biển chung với hàu nha. Một món ăn thanh mát phù hợp với trời nắng nóng nha. Mình cho rong biển nha. Rong biển này là người ta làm sẵn rồi, vào nấu thôi nha. Rong biển thì thanh mát rồi ha, ngon. Mình sẽ cho ít hàu vào canh rong biển nha. Hàu này mình đã trụng sơ rồi đó, ngon lành lắm nha. Một món canh rất là thanh mát ha, ăn ngon và phù hợp cho những bữa cơm gia đình. Trong những cái ngày nắng nóng như vậy, có tô canh này ăn công nhận là mát ơi là mát luôn. Nó dễ chịu ha. Mình sẽ nêm lại cho vừa ăn ha. Mình sẽ cho một ít bột nêm nha, và nếu như lạc thì mình cho thêm muối. Mình sẽ thêm một ít ớt bột nha, cho có cái mùi vị cay á. Và cho thêm một ít dầu mè ha, cho nó thơm nè. Mọi hương vị nó sẽ bùng nổ đó nha. Một tô canh ngon cho bữa cơm gia đình ha. Và một món xào thật là ngon, thật là thơm nha. Thêm hành lá ha, cho đẹp và cho thơm. Món này thật sự rất ngon và rất dinh dưỡng ha. Món hàu chiên trứng rất là hấp dẫn nha.